Chùa cha chơi lụm nên lấy lớp ken lụm chơi ta. Trò chơi dân giả không tốn tiền luôn. Không tốn tiền luôn. Không tốn tiền luôn, trò chơi không hề tốn tiền. Trời ơi, ông đen mới chỉ à. Chiều phải đi mua đồ chơi. À, chiều phải mua đồ chơi nha Bèo. Chơi mấy lắp ken này đâu cần phải mua đồ chơi. Mua bia về cho nghiện giàu nữa. Trời ơi, ông đen mới chỉ chút xíu rồi biết chơi ném nắp ken nè, ôm sùm nè. Trò chơi dân gian Việt Nam không tốn kém. Đúng rồi. Ôi trời ơi trời. Trời ơi ghê vậy. Cộng mình đi. Ôi ghê vậy bay. Trời ơi chơi ớn vậy bay. Chơi say xưa có mấy cái nắp kèn thôi mà chơi say xưa luôn. Đâu cần gì cao sang đâu. Biết hả? Trời ơi, cục vàng tôi nói chơi say sưa luôn. Đi bộ qua nhà ông đen nó tự chơi luôn nè. Mắc đái quá cầm cu chạy về. Đái đại đây cũng được đi, không đại đâu, người lịch sự ghê luôn. Người lịch sự phải vô toilet đái đàng hoàng. Bill không có đáy đường. Nó nói vậy đó, không có đáy đường. Má trời, cục vàng tôi. Bill không có đáy đường, Bill đáy toilet. Trời ơi là trời.